Xin chào các bạn. Kansas là nơi có những cánh đồng lúa mì ngút ngàn, giữ nhịp thở cho nền kinh tế Mỹ. Người ta gọi nó là vựa bánh mì của thế giới, là kho lương thực nuôi sống cả quốc gia và là trung tâm vận tải và đường sắt nối liền Đông Tây, Nam Bắc. Thế nhưng tiểu bang này vẫn mãi chìm trong sự im lặng và quên lãng, bị bỏ rơi giữa những hào nhoáng của New York, California hay Texas. Nó như một trái tim cần mẫn bơm máu cho cơ thể nhưng chẳng bao giờ được tôn vinh. Vậy lý do thật sự là gì? Các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu ngay bây giờ nha! Lịch sử tiểu bang Kansas. Trong quá khứ, Kansas là vùng đất thuộc về các bộ tộc bản địa như là Kansas, Osage, Wichita và Pawnee. Họ sống dựa vào săn bắn, đặc biệt là săn bò bison và khai thác nguồn lợi tự nhiên từ thảo nguyên. Trước khi người châu Âu xuất hiện, đây là một vùng đất trù phú theo cách riêng, không đông dân nhưng bền vững. Khi người Pháp và sau đó là người Mỹ đặt chân tới, vùng đất này dần trở thành trung tâm của những cuộc di cư lớn trong thế kỷ 19. Nó mở đầu cho sự thay đổi sâu sắc về cấu trúc dân cư. Theo đó, đạo luật Kansas-Nebraska vào năm 1854 là bước ngoặt quan trọng khi vùng Kansas chính thức mở cửa cho những người định cư từ miền đông nước Mỹ tràn vào. Điều đáng chú ý là Kansas không chỉ là nơi khai khẩn đất đai mà còn là chiến trường chính trị, khi cuộc đua tranh cãi giữa phe ủng hộ và phe phản đối chế độ nô lệ biến vùng đất này trở thành tâm điểm của cả nước. Vào những năm 1850, Kansas trải qua giai đoạn chảy máu Kansas, tức là thời kỳ bạo lực và đổ máu, với các cuộc xung đột dữ dội giữa hai phe. Chính sự kiện này đã định hình bản đồ chính trị và bản đồ dân cư, bởi người dân đến đây không chỉ để tìm đất sống mà còn để chiến đấu cho một lý tưởng. Đó là điểm khởi đầu của Kansas như một trái tim chính trị và đạo đức của Mỹ, nhưng đồng thời cũng gieo mầm cho sự bất ổn trong mô hình định cư. Khi Kansas chính thức trở thành tiểu bang vào năm 1861, nó đã nhanh chóng được biết đến như một vùng biên giới mở. Cụ thể thì vào năm 1862, đạo luật Homestead được thông qua nhằm khuyến khích định cư với lời hứa trao hơn 400.000 mét vuông đất. Từ đó thì những thảo nguyên rộng lớn, đất đai màu mỡ và sự xuất hiện của đường sắt xuyên lục địa đầu tiên, đường sắt Thái Bình Dương Kansas đã thu hút hàng loạt làn sóng định cư. Người nông dân từ miền Đông, những người châu Âu nhập cư, đặc biệt là người Đức, Thụy Điển và cả những cộng đồng người da đen chạy khỏi miền Nam sau nội chiến đã tìm đến đây. Họ thành lập các thị trấn nhỏ, dựng lên nhà thờ, trường học, khai khẩn đất đai. Nhưng chính vì Kansas quá rộng lớn và dân cư phân tán, nên nhiều cộng đồng mãi mãi chỉ là những điểm sáng nhỏ bé giữa đồng cỏ bao la. Sự mở rộng đó tạo nên cảm giác phồn thịnh ban đầu, nhưng cũng đặt nền móng cho hiện tượng đất rộng người thưa về sau. Thế kỷ 19 cũng chứng kiến sự bùng nổ của ngành đường sắt. Kansas trở thành nút giao vận tải quan trọng, nhất là các tuyến chở gia súc từ Texas lên phía Bắc, biến những nơi như Dodge City hay là Abilene trở thành thủ phủ bò một thời. Dòng người định cư theo đó tiếp tục tràn vào, các thị trấn mọc lên dọc theo đường ray. Nhưng khác với các tiểu bang có đô thị lớn hình thành nhờ công nghiệp, thì Kansas vẫn giữ tính chất nông nghiệp thuần túy. Từ thành phố lớn nhất là Wichita cho đến thủ phủ Topeka, chưa bao giờ đạt đến quy mô và sức hút như là Chicago hay là St. Louis. Điều này khiến cho quá trình đô thị hóa ở Kansas thiếu điểm nhấn và dân cư khó tập trung đông đúc, ngay cả trong thời kỳ phát triển nhất. Bước sang thế kỷ 20, Kansas tiếp tục khẳng định vai trò vựa lúa của Mỹ, nhất là trong giai đoạn Thế chiến thứ hai. Nông dân áp dụng công nghệ mới, giúp những cánh đồng lúa mì, ngô, đậu nành đạt năng suất cao, không chỉ đảm bảo an ninh lương thực trong nước mà còn phục vụ xuất khẩu. Thế nhưng quá trình cơ giới hóa và sự chuyển dịch sang thời đại ô tô đã thay đổi cơ cấu nông nghiệp ở tiểu bang. Máy móc thay thế sức lao động, diện tích canh tác mở rộng nhưng số người làm việc trong nông nghiệp giảm mạnh. Hệ quả là những thị trấn nhỏ từng sôi động nhờ nông dân, cửa hàng và trường học dần trở thành thị trấn ma, nhất là ở phía tây Kansas, nơi đất đai rộng nhưng dân số co cụm. Trái tim địa lý của nước Mỹ. Khi nhắc đến Kansas, nhiều người thường chỉ nghĩ đến những cánh đồng lúa mì trải dài đến tận chân trời, những cơn gió thổi miên man trên vùng đồng bằng bất tận. Nhưng để hiểu được tiểu bang Hoa Hướng Dương trong vị thế của nó trên bản đồ nước Mỹ, ta phải nhìn sâu hơn vào địa lý, yếu tố vừa định hình kinh tế, vừa quyết định cả sự tồn tại và vai trò của tiểu bang này trong khung cảnh rộng lớn của quốc gia. Trước hết, nơi đây nằm ở trung tâm lục địa Bắc Mỹ, có diện tích 213.100 km2, với phía Bắc giáp với Nebraska, phía Đông giáp với Missouri, phía Nam giáp với Oklahoma và phía Tây giáp với Colorado. Ngoài ra, Kansas còn nằm ở rìa phía đông của đồng bằng rộng lớn, với địa hình thấp dần từ Tây sang Đông,
với độ cao dao động từ 208 m ở khu vực sông Verdigris đến 1.231 m ở núi Hoa Hướng Dương. Sự phẳng rộng này là đặc trưng địa chất từ kỷ Pleistocene, khi các sông băng và gió đã săn bằng bề mặt, tạo nên một môi trường lý tưởng cho các hoạt động quy mô lớn, dù nó thiếu hẳn sự đa dạng về núi non hay bờ biển so với các tiểu bang ven biển. Tuy nhiên, chính sự đơn điệu ấy lại ẩn chứa những lớp địa chất phong phú như là lớp đá vôi và đá phiến ở vùng đồi Flint. Nó nằm ở phía đông trung tâm, có diện tích 25.730 km² và địa hình hơi gợn sóng với những ngọn đồi thấp, tạo nên một ốc đảo địa chất độc đáo giữa biển đồng bằng. Ngoài ra, Kansas còn mang trong mình 3 kiểu khí hậu, gồm lục địa ôn đới, thảo nguyên khô cằn và cận nhiệt đới ẩm. Phía đông Kansas mang đặc trưng của khí hậu cận nhiệt đới ẩm, với lượng mưa dồi dào từ 700 cho đến 1.000 mm một năm và mùa hè nóng ẩm tạo điều kiện cho cây trồng phát triển phong phú, đặc biệt là ngô và đậu nành. Nhưng khi tiến dần về phía tây, cảnh quan chuyển sang thảo nguyên khô cằn với lượng mưa ít hơn hẳn, từ khoảng 400 cho đến 600 mm một năm, gió mạnh và mùa hè khắc nghiệt, thích hợp cho chăn nuôi gia súc và trồng lúa mì cứng. Đặc biệt là vùng High Plains mang khí hậu thảo nguyên khô cằn với lượng mưa chỉ từ 250 cho đến 510 mm, khiến hạn hán thường xuyên xảy ra, đe dọa tầng chứa nước Ogallala, một trong những tầng ngậm nước lớn nhất thế giới với thể tích 3.608 tỷ mét khối và đẩy người dân phải rời bỏ đất đai. Xen giữa hai vùng là khí hậu lục địa ôn đới, đặc trưng bởi sự chênh lệch nhiệt độ lớn giữa mùa đông và mùa hè, cùng những cơn bão dữ dội vào mùa xuân. Tiểu bang còn là một phần của hẻm lốc xoáy, một hành lang thiên tai nổi tiếng của Mỹ, nơi các luồng không khí ẩm từ vịnh Mexico gặp không khí khô lạnh từ dãy núi Rocky, tạo thành hàng trăm cơn lốc xoáy mỗi năm, đặc biệt từ tháng 4 đến tháng 6. Sự kết hợp giữa hạn hán và cuồng phong đã tạo nên hiện tượng bão bụi. Hơn nữa, việc thay thế cỏ dại với rễ sâu bằng những loại cây lương thực càng làm cho mọi thứ trở nên tồi tệ hơn. Như sự kiện Dust Bowl vào năm 1930 đã tạo ra thập niên 30 dơ bẩn, ảnh hưởng nghiêm trọng đến hệ sinh thái và ngành nông nghiệp của nhiều tiểu bang, trong đó có Kansas. Không chỉ vậy, chúng ta cần nhắc đến mạng lưới sông ngòi của Kansas. Đầu tiên là sông Missouri có chiều dài 3.767 km, với kích thước lưu vực lên tới 1.371.000 km². Nó vừa là ranh giới tự nhiên với tiểu bang Missouri, vừa là tuyến đường thủy quan trọng kết nối Kansas với hệ thống sông Mississippi lớn hơn, cho phép vận chuyển hàng hóa từ Trung Tây ra vịnh Mexico. Theo đó, sông Kansas với chiều dài 238 km chảy ngang qua phần phía bắc của tiểu bang, kết nối với con sông Missouri và sông Mississippi. Còn ở phần phía nam, sông Arkansas có chiều dài 2.364 km và lưu vực 440.000 km², uốn lượn từ tây sang đông rồi chảy thẳng vào sông Mississippi. Dù có những con sông dài lên tới hàng nghìn km, tạo nên các lưu vực rộng lớn, nhưng do khí hậu khô cằn và lượng mưa không đồng đều đã khiến cho nguồn nước ở Kansas không phải lúc nào cũng dồi dào. Thậm chí sự phân bổ nguồn nước chênh lệch giữa Đông và Tây đã dẫn đến sự khác biệt về mô hình nông nghiệp. Bên cạnh đó, nếu phía Đông có thể đa dạng cây trồng, thì phía Tây chủ yếu phụ thuộc vào thủy lợi và các loại cây chịu hạn. Sông ngòi vì thế trở thành yếu tố quan trọng, không chỉ trong lịch sử định cư mà cả trong phát triển kinh tế hiện đại. Nếu xét về hệ sinh thái, Kansas là một vùng chuyển tiếp thú vị. Nó nằm ở điểm giao nhau giữa đồng bằng cỏ cao ở phía đông và đồng bằng cỏ ngắn ở phía tây. Điều đó có nghĩa là tiểu bang này không chỉ sở hữu sự đa dạng về cảnh quan mà còn mang trong mình sự phong phú về sinh học. Những thảo nguyên mênh mông từng là nơi sinh sống của hàng triệu con bò bison trước khi chúng bị săn bắt đến mức gần tuyệt chủng. Ngày nay, Kansas vẫn giữ lại những khu bảo tồn thiên nhiên, nơi thảo nguyên và động vật hoang dã được bảo vệ. Nhưng điều đáng chú ý là sự giao thoa sinh thái này đã hình thành nên một bản sắc riêng biệt. Kansas không hoàn toàn khô cằn như những tiểu bang miền Tây, cũng không quá màu mỡ như là miền Đông, mà là sự cân bằng mong manh giữa hai thái cực. Một khía cạnh khác không thể bỏ qua chính là vai trò giao thông của Kansas, biến nó trở thành trái tim logistics của Mỹ. Tiểu bang này nằm ở trung tâm địa lý của 48 tiểu bang liền kề, với thị trấn Lebanon thuộc hạt Smith là nơi đánh dấu vị trí ấy. Do đó, đây là nơi hội tụ và cũng là điểm khởi phát cho nhiều tuyến giao thông, luồng di cư và dòng chảy kinh tế. Từ thế kỷ 19, khi tuyến đường sắt Santa Fe ra đời, thì Kansas đã trở thành một điểm nút quan trọng, giúp kết nối công nghiệp miền Đông với khai phá miền Tây. Ngày nay, hệ thống xa lộ liên bang tiếp tục củng cố vị trí này với các tuyến đường như là I-70 chạy xuyên tiểu bang theo hướng Đông Tây qua thành phố Kansas đến biên giới Colorado và I-35 chạy theo hướng Bắc Nam kết nối Des Moines với thành phố Oklahoma.
Nhưng tuyến đường này không chỉ rút ngắn khoảng cách giữa bờ Đông và bờ Tây mà còn tích hợp Kansas vào mạng lưới quốc gia, nơi hàng hóa từ nông thôn Trung Tây có thể dễ dàng phân phối đến các trung tâm công nghiệp. Hơn nữa, những luồng hàng nông sản từ Kansas không chỉ đi ra khắp nước Mỹ mà còn xuất khẩu ra thế giới qua các cảng biển ở vùng duyên hải. Tất cả đều bắt đầu từ sự thuận lợi về vị trí. Có thể nói, Kansas giống như một tấm thảm nghiêng khổng lồ, nơi cao nguyên khô cằn dần chuyển thành vùng đồng bằng màu mỡ hơn. Công trình cấu trúc ấy đã ảnh hưởng đến thổ nhưỡng và khí hậu, đồng thời tác động trực tiếp đến nông nghiệp. Nó còn giúp tiểu bang trở thành nơi sản xuất lúa mì hàng đầu, đặc biệt là lúa mì mùa đông, loại cây trồng chịu được điều kiện đất khô cằn ở phía Tây và phát triển mạnh hơn khi tiến về phía Đông. Tình trạng đất rộng người thưa. Nếu nhìn vào bản đồ dân số tiểu bang, ta sẽ thấy phần lớn Kansas là những khoảng trống rộng lớn giữa lòng đất nước. Với quy mô dân số khoảng 2.971.000 người, tiểu bang này có mật độ dân số khá thấp với khoảng 14 người trên 1 km vuông, cùng với đó là tốc độ tăng trưởng dân số khoảng 0,65% vào năm 2023. Đặc biệt, trong giai đoạn từ năm 2010 đến 2020, Kansas chứng kiến sự sụt giảm dân số rõ rệt ở nông thôn với mức giảm trung bình từ 1 cho đến 2%. Ở nhiều vùng phía Tây Kansas, không ít thị trấn hiện chỉ còn dưới 10 người sinh sống. Những ngôi nhà bỏ hoang, trường học đóng cửa, cửa hàng vắng khách, tất cả đã gợi nên những hình ảnh thị trấn ma giữa đồng cỏ mênh mông. Bên cạnh vấn đề cơ giới hóa đã đề cập ở trên, thì sự suy thoái kinh tế địa phương cũng góp phần làm trầm trọng hơn tình trạng suy giảm dân số. Nhiều thị trấn nhỏ ở Kansas từng phát triển nhờ đường sắt, nhà máy chế biến nông sản hay là các dịch vụ địa phương. Nhưng khi nền kinh tế chuyển dịch theo hướng tập trung và toàn cầu hóa, những nhà máy nhỏ lại bị thay thế bởi hệ thống chế biến quy mô lớn bởi các trung tâm đô thị. Đồng thời, nó còn hình thành một vòng xoáy luẩn quẩn khi người trẻ rời bỏ Kansas, những người còn lại chủ yếu là người cao tuổi, khiến cho cơ cấu dân số mất cân đối. Nhóm di cư chủ yếu nằm trong độ tuổi từ 18 cho đến 34 đã rời đi để theo đuổi giáo dục đại học, sau đó ở lại làm việc, từ đó thu hút thêm nhiều người trẻ khác. Điều này đã được giám đốc điều hành lâm thời của trung tâm nông thôn Kansas Jack Pistora giải thích. Nó giống như hiệu ứng domino khi ngày càng có nhiều người bỏ nông thôn để lên thành phố tìm cơ hội cho cuộc sống tốt hơn. Ước tính chỉ có khoảng 28% người dân tiểu bang đang sống ở nông thôn, còn lại 72% người dân Kansas sống ở các khu vực đô thị phía đông và trung tâm tiểu bang. Nhóm người này đại diện cho sự phát triển ngoại ô hóa, nơi tập trung các khu dân cư hiện đại cùng với những trung tâm thương mại và kinh tế mọc lên nhanh chóng. Hơn nữa, những thành phố còn là động lực tăng trưởng với tỷ lệ việc làm cao và thu nhập trung bình vượt 50.000 đô la một năm. Vì vậy, các khu vực nông thôn chỉ có thể dựa vào sinh nở để duy trì và gia tăng dân số, còn việc thu hút được người đến sinh sống và phát triển thì chưa thật sự khả thi. Đây không phải là hiện tượng đơn lẻ mà là hệ quả kéo dài qua nhiều thập kỷ khi mà dòng người rời bỏ nông thôn để tìm kiếm cơ hội ở những thành phố lớn hơn, cả trong và ngoài tiểu bang. Để so sánh thì khi nhìn sang tiểu bang Missouri ở phía đông, các bạn sẽ thấy sự khác biệt của Kansas. Dù đều là tiểu bang nông nghiệp, nhưng nếu Kansas nổi bật về lúa mì và thịt bò, thì Missouri lại dẫn đầu về đậu nành và gia cầm. Nhưng sự khác biệt lớn nhất nằm ở mức độ đô thị hóa và đa dạng kinh tế. Người hàng xóm phía đông này sở hữu diện tích 180.533 km vuông, cùng với quy mô dân số khoảng 6.245.000 người, tức là gấp đôi Kansas với hơn 2.900.000 người. Ngoài ra, dù có mật độ dân số trung bình cũng khoảng 35 người trên 1 km vuông, nhưng phân bổ lại hoàn toàn khác. Ở Missouri, những trung tâm đô thị lớn như là St. Louis đã tạo nên nền kinh tế đa dạng từ ngành công nghiệp, dịch vụ, thương mại và văn hóa. Trong khi Kansas thiếu những đầu tàu đô thị đủ mạnh để có thể bù đắp sự suy giảm ở nông thôn. Chẳng hạn như ở vùng đô thị Kansas City có một trung tâm kinh tế xã hội quan trọng của hai tiểu bang, nhưng phần lớn dân số, cơ sở hạ tầng cho đến hoạt động kinh tế phần lớn nằm ở khu vực của Missouri, khiến cho Kansas chỉ hưởng một phần lợi ích từ khu đô thị này. Nói cách khác, cả Kansas và Missouri đều gắn liền với nông nghiệp, nhưng Missouri đã đa dạng hóa thành công nhờ vào đô thị hóa, trong khi Kansas vẫn lệ thuộc vào mô hình kinh tế nông thôn truyền thống. Nhìn từ góc độ rộng hơn, hiện tượng đất rộng người thưa của Kansas không chỉ phản ánh đặc thù của một tiểu bang mà còn là hình ảnh thu nhỏ của chuyển dịch kinh tế xã hội ở nhiều vùng nội địa nước Mỹ. Tuy nhiên, nó để lại hệ quả là những vùng đất rộng lớn ở nông thôn lại vắng bóng người, còn khu vực đô thị điển hình như là Wichita, Topeka hay là đô thị Kansas City lại trở nên đông đúc.
nền tảng lương thực và giá trị đa ngành. Kansas được coi là xương sống kinh tế Mỹ, đóng vai trò quan trọng trong chuỗi cung ứng quốc gia nhưng lại ít được nhìn nhận với vị thế tương xứng. Tính đến năm 2023, nền kinh tế tiểu bang đạt 226 tỷ đô la, với nông nghiệp là trụ cột kinh tế khi nắm giữ gần 90% diện tích tiểu bang và là nơi sản xuất nông sản lớn thứ 10 nước Mỹ. Trong đó, lúa mì đóng góp trực tiếp 62 tỷ đô la giá trị sản xuất, hỗ trợ việc làm cho 260.582 người, chiếm 13% lực lượng lao động tiểu bang. Trong đó sản xuất lúa mì đóng vai trò đặc biệt quan trọng khi mà nó chiếm khoảng 15% tổng sản lượng quốc gia và xếp hạng thứ 2 cả nước. Đặc biệt, lúa mì mùa đông được gieo trồng trên hàng triệu hecta đất, cung cấp nguyên liệu cho ngành công nghiệp bột mì và thực phẩm, không chỉ trong nước mà còn phục vụ xuất khẩu. Nền kinh tế lúa mì ấy không hoạt động đơn độc mà nó gắn với hệ thống lưu trữ, xay sát, chế biến và vận tải, tạo ra giá trị gia tăng khổng lồ và bảo đảm nguồn lương thực chiến lược. Bên cạnh lúa mì, Kansas còn là vùng đất của ngô và đậu nành, hai loại cây trồng chủ lực khác trong ngành nông nghiệp Mỹ. Trong đó, ngô không chỉ để ăn mà còn là nguồn nguyên liệu quan trọng trong ngành công nghiệp ethanol và thức ăn gia súc. Còn đậu nành thì trở thành nền tảng cho ngành chế biến dầu ăn và sản phẩm protein thực vật. Tất cả hợp lại trở thành một bức tranh nông nghiệp đa dạng, vừa truyền thống vừa gắn chặt với nhu cầu hiện đại. Không chỉ có cây trồng, Kansas còn nổi bật ở ngành chăn nuôi, đặc biệt là bò thịt. Tiểu bang này nằm trong số những địa phương hàng đầu nước Mỹ về xuất khẩu thịt bò, với giá trị khoảng 1,67 tỷ đô la mỗi năm. Các khu trang trại chăn nuôi gia súc ở Kansas vừa cung cấp thịt cho thị trường nội địa, vừa xuất khẩu đến các thị trường lớn ở châu Á và châu Âu. Nhờ sự kết hợp giữa trồng trọt và chăn nuôi, Kansas đã trở thành một trung tâm của chuỗi cung ứng thực phẩm toàn cầu. Con số 62 tỷ đô la mà nông nghiệp mang lại cho tiểu bang, cùng với hơn 143.000 việc làm trực tiếp, cho thấy quy mô ảnh hưởng khổng lồ. Quan trọng hơn, Kansas chiếm tới 3,7% giá trị nông nghiệp của Mỹ, nghĩa là nếu Kansas sụp đổ thì nền an ninh lương thực quốc gia cũng sẽ bị lung lay. Một mảng kinh tế khác mang tính đột phá chính là năng lượng sạch. Nhờ địa hình bằng phẳng và khí hậu gió mạnh, Kansas đã trở thành một trong những tiểu bang dẫn đầu về năng lượng tái tạo, nhất là điện gió, với khoảng 4.000 tua bin gió đã được dựng khắp tiểu bang, chiếm tới 47% tổng điện năng sản xuất. Con số ấy đưa Kansas trở thành một biểu tượng của chuyển đổi năng lượng sạch, đồng thời góp phần quan trọng vào nỗ lực giảm khí thải carbon trên toàn quốc. Đây không chỉ là một thành tựu về kỹ thuật mà còn mang ý nghĩa kinh tế chiến lược vì nó làm giảm sự phụ thuộc vào năng lượng hóa thạch, đồng thời bảo đảm an ninh năng lượng trong bối cảnh thế giới đầy biến động. Ngoài ra, ngành công nghiệp hàng không vũ trụ và sản xuất thiết bị vận tải cũng đang thể hiện sức mạnh của Kansas. Trong đó, thành phố Wichita từ lâu đã được mệnh danh là thủ đô hàng không của thế giới. Đây là nơi đặt trụ sở và nhà máy của những tên tuổi lớn như là Boeing, Cessna, Learjet và Spirit AeroSystems. Sự tập trung của ngành công nghiệp hàng không đã tạo ra một chuỗi giá trị công nghệ khổng lồ, từ thiết kế, sản xuất linh kiện, lắp ráp cho đến bảo dưỡng. Ngành này đóng góp khoảng 7 tỷ đô la và chiếm khoảng 3% GDP của toàn tiểu bang, một tỷ lệ hiếm thấy trong cơ cấu công nghiệp địa phương. Điều này chứng tỏ Kansas không đơn thuần là vùng đất của nông dân mà còn là trung tâm sáng tạo công nghệ, nơi sản sinh ra những chiếc máy bay phục vụ dân dụng và quân sự trên khắp thế giới. Bên cạnh đó, tất cả các ngành kinh tế trên không vận hành riêng lẻ mà còn kết nối để tạo thành chuỗi cung ứng then chốt của nước Mỹ. Hạt lúa mì Kansas sau khi thu hoạch sẽ đi vào hệ thống chế biến, vận chuyển qua các tuyến đường sắt và xa lộ liên bang đến các cảng biển rồi xuất khẩu ra toàn cầu. Thịt bò Kansas được đóng gói trong các nhà máy chế biến, xuất hiện trên bàn ăn của hàng triệu gia đình người Mỹ và cả thị trường quốc tế. Điện gió Kansas hòa vào lưới điện quốc gia, bảo đảm nguồn năng lượng ổn định cho các khu vực xa xôi, và máy bay từ Wichita cất cánh trở thành công cụ để kết nối toàn cầu. Chính những chuỗi vận động ấy đã biến Kansas trở thành nền tảng không thể thiếu trong bức tranh kinh tế Mỹ, một mắt xích mà nếu thiếu thì toàn bộ hệ thống sẽ gặp trục trặc. Tuy nhiên, sự phụ thuộc quá lớn vào các ngành hàng hóa đã khiến cho Kansas dễ bị tổn thương. Giá nông sản biến động, lạm phát lương thực hay sự suy thoái của thị trường hàng không đều tác động trực tiếp đến nền kinh tế tiểu bang. Những thách thức đang hiện hữu. Dù đóng góp lớn cho an ninh lương thực và năng lượng, Kansas đang phải đối mặt với sự suy giảm dân số kéo dài, phân cực chính trị nội bộ và áp lực môi trường ngày càng gay gắt. Những vấn đề ấy không tồn tại riêng lẻ mà đan xen, từ văn hóa đa dạng bị che lấp cho đến chính sách bảo thủ làm sâu sắc bất bình đẳng và các rủi ro thiên nhiên đòi hỏi chuyển đổi khẩn cấp.
Về mặt văn hóa, Kansas đang chứng kiến sự căng thẳng giữa việc bảo tồn bản sắc truyền thống và thúc đẩy đa dạng, nhất là trong bối cảnh các chính sách quốc gia ảnh hưởng đến giáo dục đại học. Các trường đại học ở Kansas như Đại học Kansas và Đại học Tiểu bang Kansas đang phải đối mặt với áp lực loại bỏ các chương trình đa dạng, công bằng, hòa nhập theo sau các chỉ thị từ chính quyền liên bang. Điều này đã dẫn đến việc thay đổi rộng rãi, từ việc cắt giảm các khóa học về lịch sử thiểu số đến giảm hỗ trợ cho sinh viên thuộc các nhóm thiểu số, làm cho môi trường học thuật trở nên ít hòa nhập hơn. Trong khi sự gia tăng cộng đồng nhập cư từ Mỹ Latin và châu Á ở các thành phố như là Wichita đang mang lại sự phong phú văn hóa mới qua các lễ hội cộng đồng và ẩm thực đa dạng, nhưng chúng thường bị lu mờ bởi các cuộc tranh luận về bản sắc Mỹ truyền thống của người da trắng chiếm đa số. Các nỗ lực bảo tồn di sản bản địa như các chương trình giáo dục về lịch sử bộ tộc cũng đang gặp khó khăn do thiếu tài trợ, dẫn đến sự mai một dần của các yếu tố văn hóa đa tầng, khiến cho Kansas khó cân bằng giữa quá khứ và hiện tại. Một thách thức khác đến từ chính trị và xã hội. Kansas nổi bật như một tiểu bang đỏ, nơi Đảng Cộng hòa thống trị lập pháp và có quyền ảnh hưởng đến các chính sách then chốt như thuế, giáo dục và chăm sóc sức khỏe. Với đa số Cộng hòa trong phiên họp lập pháp vào năm 2025, các cuộc tranh luận về cắt giảm thuế tài sản và thu nhập đang thống trị, nhằm thu hút đầu tư nhưng lại làm tăng gánh nặng cho các dịch vụ công, đặc biệt ở nông thôn. Thống đốc Dân chủ Laura Kelly đã nhấn mạnh các chiến lược dài hạn như là cải thiện giáo dục và chăm sóc trẻ em, với đề xuất tăng ngân sách cho trường học để giải quyết tình trạng thiếu giáo viên và cơ sở vật chất kém, nhưng những vấn đề này thường xuyên bị cản trở bởi phe đối lập tập trung vào các vấn đề văn hóa như là giới hạn quyền chuyển giới và giáo dục giới tính. Điều ấy vừa làm chậm tiến độ phục vụ lợi ích chung, vừa làm sâu sắc bất bình đẳng xã hội. Theo các phân tích gần đây, các yếu tố như là nghèo đói và thiếu giáo dục đang làm trầm trọng hóa các vấn đề về sức khỏe, nhất là ở vùng nông thôn, nơi tỷ lệ tử vong do bệnh mãn tính cao hơn trung bình quốc gia. Hơn nữa, các cuộc tấn công đảng phái vào các sáng kiến phục vụ cộng đồng như là chương trình hỗ trợ y tế đang làm suy yếu lòng tin xã hội, khiến cho Kansas khó thu hút được cư dân trẻ và duy trì sự gắn kết giữa đô thị và nông thôn. Cuối cùng, thách thức môi trường ở Kansas càng làm nổi bật tình trạng trống rỗng khi mà đồng bằng dễ bị xói mòn đất, hạn hán kéo dài và ô nhiễm từ nông nghiệp công nghiệp, đòi hỏi các nỗ lực bảo tồn và chuyển đổi năng lượng. Với khí hậu lục địa khắc nghiệt, tiểu bang đang chứng kiến hạn hán nghiêm trọng vào năm 2025, dẫn đến bỏ hoang gần 30% diện tích trồng lúa mì và khiến tầng chứa nước Ogallala giảm hơn 30 cm mỗi năm. Ngoài ra, xói mòn đất do gió mạnh và canh tác quy mô lớn đã cuốn bay khoảng 190 triệu tấn đất mặt màu mỡ mỗi năm, đặc biệt ở vùng High Plains phía Tây, trong khi ô nhiễm từ phân bón và thuốc trừ sâu đã làm suy giảm chất lượng sông ngòi như là Arkansas và Kansas. Bên cạnh đó, các dòng suối ở thảo nguyên Kansas đang bị bóc nghẹt do thảm thực vật thân gỗ thay thế các đám cỏ và hoa dại ở hai bên bờ suối. Điều này khiến cho dòng chảy bị tắc nghẽn cũng như phá vỡ hệ sinh thái của một số khu vực rộng 35 km² ở trong đồi Flint. Để đối phó, tiểu bang đã đầu tư vào bảo tồn như là khu bảo tồn quốc gia Tallgrass Prairie để bảo vệ 44,04 km² khu vực thảo nguyên nguyên thủy và hỗ trợ du lịch sinh thái. Đồng thời, chuyển đổi sang năng lượng gió đang dẫn đầu quốc gia, giúp giảm phát thải carbon và tạo ra 105.000 việc làm mới. Tuy nhiên, cũng có nhiều cư dân không đồng tình với các dự án này vì họ cho rằng các tua bin đã làm nhiễu loạn cuộc sống của họ cũng như tạo ra tiếng ồn. Các thách thức như tranh chấp quyền tài sản địa phương và bảo vệ khu vực thảo nguyên cỏ cao cũng khiến cho 20% khu vực không lắp đặt tua bin mới. Tóm lại, Kansas chất chứa trong mình một nghịch lý khi nằm ở trung tâm bản đồ nước Mỹ, cũng là nơi nuôi sống hàng chục triệu người bằng lúa mì, ngô, thịt bò, nhưng lại trở thành một nốt trầm trên bản đồ kinh tế, văn hóa quốc gia. Chính sự thờ ơ này đã biến các vùng đất ở nông thôn càng thêm thưa thớt, còn con người thì cứ đổ dồn về các trung tâm đô thị ở phía đông hoặc là di cư đến các thành phố khác như là New York, California hay là Texas. Để Kansas không mãi trống rỗng, chính quyền liên bang cần phải có một cái nhìn công bằng hơn, nơi giá trị của nó được công nhận và những thách thức về dân số, môi trường cũng như văn hóa được giải quyết. Trên đây là lý do khiến cho Kansas dù quan trọng nhưng vẫn còn thưa thớt. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.